MEC 事業協同組合の神谷と申します。弊組合では企業様の技能実習生を二人三脚でサポートしています。今回は建築大工の技能検定試験の勉強を頑張っている実習生に向けた動画となっています。動画内では日本語、インドネシア語、ベトナム語で分かりやすく解説していますので、一緒に勉強していきましょう。動画内で解説する MEC オリジナル問題は中央職業能力開発協会のウェブサイトから問題集を参考に作成しました。さあ、それでは始めていきましょう。MEC 事業協同組合のフィキとタンと申します。今日は建築大工の勉強をしたいと思います。それでは始めていきましょう。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、26番。下の図は墨壺ではありません。答えは丸ですか×ですか？答えは×です。はい、Indonesia boleh説明します. Oke teman-teman, pada soal nomor 26 ini bila kita artikan dalam bahasa Indonesia adalah gambar di bawah ini bukan sumitsubo. Itu jawabannya salah atau benar ya? Jawabannya salah. Kenapa ya? Karena gambar ini emang alat ini tuh sumitsubo teman-teman, tapi soalnya kan karena dibilang dewa arimaseng, hati-hati ya kan, bukan jadi sumitsubo dewa arimaseng, bukan sumitsubo, tapi kan ini kan sumitsubo, makanya salah jawabannya ya. Hai. Hey, Việt Nam ngữ để説明します. Câu số 26. Hình dưới đây không phải là cái bình đựng mực để vẽ lên gỗ. Đáp án của chúng ta đáp án sai. Mọi người đi làm mộc đúng không? Chắc chắn là nhìn thấy cái sumitsubo này, nghĩa là cái bình đựng mực đấy. Thì trong cái câu hỏi này người ta là sumitsubo dewa arimasen. Dewa arimasen nghĩa là không phải là sumitsubo, đúng không? Đáp án của chúng ta đáp án sai nhé. Hey. はい、続いて次の問題です。27番、木造住宅は4面の壁にすり合いよく筋交いを入れると丈夫になりません。答えは丸ですか×ですか？答えは×です。はい、ベトナム語で説明します。Câu số 27. Một ngôi nhà bằng gỗ sẽ không được chắc chắn nếu rằng thêm cột Suzuki. Cột Suzuki, đáp án của chúng ta đáp án sai nhé. Cột Suzuki là mọi người cái đoạn đỏ này. Đây, cái đường đỏ này. Nếu mà rằng cái cột này thì ngôi nhà sẽ không chắc chắn. Đây là ngược lại đúng không? Suzuki. Nếu mà rằng cái cột này nó thêm chắc chắn hơn đấy chứ, đúng không? Dô bự ni narimasen nghĩa là không chắc chắn, dô bự nghĩa là chắc chắn. Đó, nên là đáp án của chúng ta đáp án sai nhé. Hai, Indonesia boleh説明します. Oke teman-teman, pada nomor 27 ini bila kita artikan dalam bahasa Indonesia adalah bangunan yang berbasis kayu dikeempat bagian temboknya agar kokoh, disanggah oleh sujikai pun tidak akan kokoh itu temboknya, itu bangunannya. Itu jawabannya benar atau salah? Salah. Ya, jadi di sini tuh yang dimaksud sujikai itu ini teman-teman ya. Ini kayu juga ya, namanya ini juga kayu nih ya, yaitu menyanggah gitu ya. Tujuannya kan untuk menjaga itu tembok atau itu bangunan agar kokoh. Tapi kan dalam soalnya kan dibilang walaupun pakai sujika itu nggak kokoh, makanya jawabannya salah, karena sebenarnya pakai sujika itu jadi kokoh. Hai, suzuki sudah montai des. Hai, 28番。ルーターは木材を加工する電動工具です。答えは丸ですか×ですか？答えは丸です。はい、Indonesia boleh説明します. Oke teman-teman, nomor 28 ini bila kita artikan dalam bahasa Indonesia adalah ruta ini maksudnya temennya ruta dibilangnya
Rotai itu adalah salah satu alat untuk memotong kayu atau memproses kayu. Itu jawabannya benar atau salah? Jawabannya benar. Ya emang soal hafalan, jadi alat seperti itu emang digunakan untuk kayu, motong kayu ya teman-teman ya. Hai. Việt Nam語で説明します。câu số 28, máy phay cầm tay là dụng cụ để gia công gỗ. Đáp án của chúng ta đáp án đúng nhá. Mọi người làm mộc chắc là nhìn thấy cái máy phay này rồi đúng không? Câu này người ta gọi là, người ta hỏi muốn hỏi là cái máy này có phải dụng cụ để gia công gỗ không? Và đáp án của chúng ta đáp án đúng nhá. Là nó dùng để tạo lượn tròn ván sàn này, dùng để soi rãnh bản lề cũng như là trang trí cạnh và cắt rãnh chẳng hạn, đúng không? Thì cái máy này thường dùng. Đấy, đáp án của chúng ta đáp án đúng. はい、続いて次の問題です。はい、29番。大金を作る時の寸法は3対4対6です。答えは丸ですか×ですか？答えは×です。はい、ベトナム語で説明します。Khi dựng cái khung organe thì dựng theo kích thước 3, tỷ lệ 3, 4, 6 là đáp án đúng hay sai? Câu này là sai nhá. Cái tỷ lệ cái khung mà khi mà mình dựng ấy thì là cái này, cái khung hình tam giác này là tỷ lệ là 3, 4, 5 thì sẽ đúng, nhưng mà 3, 4, 6 ở trong này người ta ghi là 3, 4, 6 là không đúng. Cái tỷ lệ này là 3 này, cái đoạn này là 4, cái đoạn dài dài này là 5 thì đáp án đúng nhá. Thì câu này người ta nói là tỷ lệ khi mà dựng khung ấy, cái kích thước của nó là 3, tỷ lệ 3, 4, 6 là sai. Hai, Indonesia語で説明します。Oke teman-teman, pada nomor 29 ini bila kita artikan dalam bahasa Indonesia adalah pada saat ingin membuat organe. Iya, teman-teman, ini organe dibilangnya dalam bahasa Jepang ya. Atau kalau bahasa Indonesia ya pangkal siku-siku. Itu pas membuatnya organe itu ukurannya adalah 3 berbanding 4 berbanding 6. 3 berbanding 4 berbanding 6. Itu salah atau benar? Salah teman-teman. Kenapa salah ya? Ini soal hafalan ya. Bukan 3 berbanding 4 berbanding 6, tetapi 3 berbanding 4 berbanding 5 ya. 3, 4, 5 ya teman-teman, bukan 6. Hai, 続いて次の問題です。はい、30番。下の図はノコギリではありません。答えは丸ですか×ですか？答えは×です。Hai, ini saya説明します。Oke teman-teman, pasal 30 ini bila kita artikan dalam bahasa Indonesia adalah gambar di bawah berikut ini itu bukan nokogiri. Jawabannya benar atau salah? Salah teman-teman ya, emang karena ini gambarnya kan nokogiri gergaji gitu loh teman, makanya dibilangnya ya jawabannya salah karena sebenarnya dia nokogiri, karena dia bilang dewa arimaseng, bukan gergaji, bukan nokogiri. Padahal itu nokogiri. Hai. Việt Nam ngữ để xin trình bày xin mas. Câu số 30. Hình dưới đây không phải là cái cưa tay. Đáp án của chúng ta đáp án sai nhá. Hình dưới đây là người ta hỏi là nokogiri dewa arimasen đúng không? Thì là cái này là không phải cái cưa tay. Thì đáp án của chúng ta đáp án sai. Mọi người lưu ý là khi cái câu hỏi của nó ấy, thì mình phải nhớ tên của dụng cụ này, sau đó nhìn vào cái đuôi đằng sau xem có phải arimasu, arimasen hay không nhé. Thì đáp án của chúng ta đáp án sai. Đấy. Buổi học của chúng ta hôm nay đã kết thúc. Các bạn hãy xem và chia sẻ cho bạn bè cùng xem, và đừng quên like kênh cho chúng tôi nhé. Jadi seperti ini dulu saja teman-teman video kita kali ini. Bila teman-teman tidak berkeberatan, mohon untuk di share, di follow dan juga di subscribe ya. Arigatou gozaimashita. 以上で今回の勉強会は終わりになります。技能実習生を採用している企業様はこの動画を保存して実習生へシェアしてあげてください。フォローとグッドボタンもよろしくお願いします。それでは次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。